Trải qua 3 năm lăn bánh, một chiếc Honda CR-V đời 2020 được chủ nhân giao bán với giá loanh quanh 800 triệu. Chiếc CR-V 2020 này được giao bán thuộc phiên bản L, lăn bánh hơn 60.000 km. Khi mới ra mắt, giá niêm yết của phiên bản này là 1 tỷ 118 triệu. Ở thị trường Việt Nam hiện nay, CR-V cạnh tranh với Mazda CX-5, Hyundai Tucson, Mitsubishi Outlander, Kia Sportster, MG-ZX5 trong phân khúc SUV hạng C. So với đời cũ, Honda CR-V 2020 có khá nhiều thay đổi về thiết kế ngoại thất, cũng như các trang thiết bị trong khoang cabin. Ở ngoại hình, thay đổi dễ nhận thấy nhất là bộ vành hợp kim 18 inch được thiết kế mới. Ngoài ra, các chi tiết như cản trước, hốc đèn sương mù cũng được tinh chỉnh lại. Đồng thời, đầu xe cũng nổi bật hơn với những đường viền mạ chrome sáng bóng. Ở đuôi xe, cản sau được thiết kế lại, đèn hậu tối màu. Cụm ống xả kép cũng ấn tượng hơn. Honda CR-V 2020 sở hữu kích thước lần lượt là dài 4.623mm, rộng 1.855mm, cao 1.679mm, chiều dài cơ sở 2.660mm, khoảng sáng gầm 198mm. Trọng lượng không tải dao động 1.649kg. Dung tích thùng nhiên liệu 57 lít. Không gian nội thất của Honda CR-V 2020 không có nhiều thay đổi so với đời cũ. Ghế ngồi vẫn được bọc da với ghế lái chỉnh điện 8 hướng. Hàng ghế thứ 2 gập 60-40, còn hàng ghế thứ 3 gập 50-50. Bảng điều khiển trung tâm được thiết kế lại. Màn hình giải trí kích thước 5 hoặc 7 inch hỗ trợ kết nối Apple CarPlay, Android Auto, USB, Bluetooth, dàn âm thanh 4 hoặc 8 loa. Sức mạnh vẫn đến từ khối động cơ xăng 4 xi lanh với dung tích 1.5 lít. Động cơ này sản sinh công suất tối đa 188 mã lực mô-men, xoắn cực đại 240 Nm. Hộp số tự động vô cấp CVT. Mức tiêu thụ nhiên liệu ở đường hỗn hợp là 6 lít 9 cho 100 km. Ngoài các công nghệ an toàn tiêu chuẩn, xe còn có thêm gói Honda Sensing với các hệ thống phanh giảm thiểu va chạm, đèn pha thích ứng tự động, kiểm soát hành trình thích ứng ở giải tốc độ thấp, giảm thiểu lệch làn đường, hỗ trợ giữ làn đường. Ngoài ra, CR-V còn có thêm camera quan sát làn đường Honda Lane Watch, hệ thống cảnh báo người lái buồn ngủ. Phiên bản L có tính năng đá cốp. We'll be right back.